Xin chào các bạn đã quay trở lại kênh YouTube Ống Kính Đọc Truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 18 với nội dung ngũ hành dung hợp. Sau đây mời các bạn lắng nghe. Trầm Nhất Hàn một quyền lại đấm ra một quyền, huyền băng cương kình liên tục không ngừng công kích đến, hơn nữa đều là công kích xa, dẫn đến Trầm Tường không cách nào tới gần, chỉ có thể chống đối. Ha, mới vừa rồi còn luôn mồm nói thay phụ thân xuất chiến, nhưng hiện tại lại không hề có lực chống đỡ. Trầm Nhất Hàn phát ra tiếng cười sắc bén, mà trên người Trầm Tường lại tăng thêm một lỗ máu. Đây là bị huyền băng cương kình bắn trúng mà ra. Trầm Tường hít một hơi, thái cực âm dương đồ trong cơ thể hắn chậm rãi vận chuyển, ngũ hành chân khí cất giữ ở trong người theo lực lượng tinh thần hắn khống chế mà chậm rãi dung hợp lại với nhau. Ngũ hành chân khí hội tụ, giờ khắc này Trầm Tường chỉ có thể đồng thời sử dụng ngũ hành chân khí mới có thể thắng. Bất quá sau khi đồng thời thi triển ra ngũ hành chân khí dung hợp sẽ trở nên phi thường cường hãn, hơn nữa rất cuồng bạo. Kinh mạch hắn bây giờ khó có thể chịu đựng. Ngũ hành chân khí dung hợp lại cùng nhau, này là từ xưa tới nay chưa từng có ai dám nếm thử, cũng không có ai có cơ hội thử nghiệm. Nhưng hiện tại Trầm Tường chạm đến lĩnh vực thần bí, có thể nói là điên cuồng đến cực điểm. Nếu như khống chế không tốt sẽ tẩu hỏa nhập ma, bạo thể mà chết. Nhưng hiện tại Trầm Tường đã thành công. Tuy rằng hắn cảm giác được kinh mạch đang bạo liệt, nhưng ngũ hành chân khí trong đan điền hắn lại hoàn mỹ dung hợp cùng nhau. Chỉ bất quá có chút khó có thể khống chế, lượng lớn chân khí đều trôi đi trong kinh mạch hắn. Trầm Tường biết hắn phải dành thời gian, nhân lúc chân khí không có tiêu hao hết, lợi dụng loại sức mạnh khủng bố này để đánh bại Trầm Nhất Hàn. Thân thể Trầm Tường đột nhiên bùng nổ ra một cỗ khí tức cuồng bạo, làm trái tim Trầm Nhất Hàn cũng không khỏi nhảy một cái. Loại chân khí này làm cho người ta cảm giác chính là bá đạo, bạo ngược, tràn ngập tính chất hủy diệt. Trầm Tường bị chân khí cuồng bạo trong cơ thể xung kích đến thân thể đau nhức, không khỏi điên cuồng hét lên một tiếng. Chỉ thấy một cỗ sóng khí bạo ngược dâng trào đi ra, giống như là biển gầm bao phủ bốn phía. Toàn bộ quảng trường đột nhiên loáng một cái, địa phương Trầm Tường đứng gạch đá vỡ vụn. Thiên địa càn khôn chính là do ngũ hành tạo thành, lực ngũ hành dung hợp lại cùng nhau, đó chính là thiên, chính là càn khôn. Lúc này Trầm Tường đã dung hợp lực ngũ hành, ngưng tụ ra sức mạnh càn khôn chân khí. Nằm xuống cho ta! Cả người Trầm Nhất Hàn khí bắn mạnh, hắn càng ngày càng cảm thấy Trầm Tường có thể đánh bại hắn. Hắn muốn tốc chiến tốc thắng, nhanh lên một chút đánh bại Trầm Tường để tránh khỏi Trầm Tường chuyển bại thành thắng. Hai mắt Trầm Tường lập lòe lôi quang, nhanh chóng lao tới Trầm Nhất Hàn. Giờ khắc này hai chân hắn đều rất đầy càn khôn lực có tính chất hủy diệt. Mỗi một chân bước ra đều có thể giẫm nát đá. Lúc này chạy như bay qua, khí thế giống như có hàng vạn con ngựa chạy trồm. Huyền băng cương kình! Trầm Nhất Hàn ngưng mi nhìn Trầm Tường, song quyền cùng xuất hiện, hai cỗ băng hàn cương kình càng cường hãn phun ra, đánh về phía Trầm Tường. Lúc này Trầm Tường nằm ở trong trạng thái điên cuồng, ở trong mắt hắn chỉ có một ý niệm trong đầu, chính là đánh bại Trầm Nhất Hàn. Hai cỗ huyền băng cương kình kia đánh tới,
Trầm Tường hét lên một tiếng, dĩ nhiên dùng một đôi nhục chưởng tiếp được hai cỗ cương kình khủng bố kia. Tuy song chưởng của hắn đều bị băng xương đông lạnh, nhưng băng mặt trên vỡ vụn rất nhanh mà hắn vẫn lao nhanh về phía trước. Trong nháy mắt, Trầm Tường đã chạy đến trước mặt Trầm Nhất Hàn, một đôi nhục quyền liên tiếp oanh kích. Mỗi một quyền đánh ra đều sẽ sản sinh từng đợt chân khí nổ tung. Này dĩ nhiên là võ công phàm cấp phi thường phổ thông bảo sát quyền. Mỗi một quyền đánh ra đều sẽ làm cho chân khí phát sinh một trận nổ tung, là một loại võ công lực sát thương rất lớn, nhưng tiêu hao chân khí cũng rất nhiều. Mỗi lần đấm ra một quyền đều tuôn ra một trận nổ vang cùng sóng khí, mà tốc độ ra quyền của Trầm Tường rất nhanh, một quyền tiếp một quyền, thao thao bất tuyệt, giống như thi triển bảo sát quyền không cần điều chân khí vậy. Lúc này Trầm Tường dùng càn khôn chân khí thi triển bảo sát quyền, kinh khủng đến mức khiến lòng người lạnh run. Loại trình độ công kích này dĩ nhiên ép thẳng tới khí cương. Trầm Nhất Hàn giờ khắc này cũng không thể không dùng khí cương đi chống đối bảo sát quyền của Trầm Tường. Hắn tiếp mỗi một quyền, trái tim cũng không khỏi co rụt lại. Cái loại chân khí cuồng bạo muốn nổ tung lên này làm cho hắn cảm thấy sợ hãi. Nếu như hắn bị bắn trúng một quyền, cái kia thụ thương là nhất định. Chỉ mấy hơi thở, Trầm Tường đánh ra mấy chục bảo sát quyền. Ngay cả Trầm Thiên Hổ cũng trừng mắt lên. Hắn khó có thể tin nhi tự mình dĩ nhiên cường hãn như vậy. Bất quá hắn nhìn ra được tình huống của Trầm Tường lúc này vô cùng không ổn. Loại sức mạnh siêu việt cực hạn này bình thường đều là tự tổn thương thể mới có thể thi triển được. Mẹ kiếp! Trầm Nhất Hàn liên tục chống đối bảo sát quyền điên cuồng, cũng không khỏi chửi nhỏ lên. Có thể vận dụng bảo sát quyền tới mức này, hắn vẫn là lần đầu tiên nhìn thấy, cũng là lần đầu tiên lãnh hội đến võ công phàm cấp thượng thừa này dĩ nhiên kinh khủng như vậy. Ngũ hành chân khí trong cơ thể Trầm Tường điên cuồng trôi đi, trong lòng hắn thầm hận. Hắn cảm giác được chân khí sắp tiêu hao hết, đến thời điểm không đánh bại được Trầm Nhất Hàn, như vậy xong đời chính là hắn. Trầm Tường đột nhiên há mồm ra, phát ra một tiếng rít gào, một tiếng long âm ngâm vang vọng chân trời. Một cỗ chân khí cuồng bạo mà vô sắc từ trong miệng Trầm Tường phun ra, bao phủ Trầm Nhất Hàn lại. Đây là thanh long bào hao, chỉ bất quá lúc này càn khôn chân khí là vô sắc, nhưng sau khi dâng trào ra, nhưng dần hiện ra sấm sét, hỏa diễm, thủy băng vân vân. Trầm Nhất Hàn không ngờ Trầm Tường đột nhiên thi triển một chiêu này, vội vàng lùi về phía sau ra, vận chuyển chân khí thả ra một khí cương băng lồng, ngăn cản loại chân khí cuồng bạo này. Đột nhiên trong tay Trầm Tường xuất hiện một đại đao hàn quang lấp lóe, cả người Trầm Tường tản ra chân khí cuồng bạo. Vừa lấy ra cây đao này liền hét lớn một tiếng, rót toàn bộ chân khí tàn dư vào trong đao. Chỉ thấy một trận thanh mang chói mắt tuôn ra, một tiếng long ngâm sắc bén truyền ra, liệt thạch xuyên vân, làm người chấn động cả hồn phách. Trầm Tường khi khiêu mà lên, chỉ thấy ánh sáng màu xanh đại chiến, đại đao lưu lại một đao tàn ảnh màu xanh, xé rách không khí, lấy khí thế như sấm vang chớp giật, từ đỉnh đầu Trầm Nhất Hàn đánh xuống. Trầm! Xa xa vài đạo âm thanh truyền đến. Đây là mấy vị trưởng lão kia kinh la. Đại đao chém xuống, bổ ra khí cương băng lồng của Trầm Nhất Hàn, nhưng cũng dừng lại ở bên cổ Trầm Nhất Hàn. Trầm Tường vội vàng dừng sức mạnh,
phóng thích một cỗ chân khí cuồng bạo, sóng khí dâng tới bốn phương tám hướng. Mọi người giống như tượng đá đứng ở tại chỗ, ngơ ngác nhìn đại đao trong tay Trầm Tường. Mọi người đều bị loại võ công cuồng mãnh bá đạo này của Trầm Tường làm cho rung động nhất sâu. Lúc này ai dám nói hắn là phế vật không có linh mạch, căn bản là quái vật khủng bố. 16 tuổi liền đánh bại một phàm võ cảnh 7 tầng, đây chính là một kỳ tích. Mà Trầm Tường còn là một luyện đan sư. Bên trong một gia tộc có thể sinh ra thiên tài như vậy, điều này làm cho rất nhiều người Trầm gia kích động cực kỳ. Trầm Tường, Trầm Tường, Trầm Tường. Các bạn vừa nghe truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 18 Ngũ Hành Dung Hợp. Sau tôi sẽ tiếp tục đọc truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 19 với nội dung Tiên Ma Đàm. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe. Xin chào.